máy 4GB RAM, không VGA, không mạng nhưng vẫn muốn chơi game cày lâu? Video này là dành cho bạn. Rất nhiều anh em đang dùng laptop văn phòng hay PC cũ, mở game mới lên là giật lag, tút FPS, chơi chưa được bao lâu đã muốn thoát, nâng cấp thì tốn kém mà nhìn cây ví thì lại thấy ngại. Và trong video ngày hôm nay, Sap Game quay lại với top 10 game PC cho máy yếu, RAM 4GB, không cần VGA rời, chỉ cần card onboard, vẫn chơi game offline mượt và cày lâu không chán. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em, còn hay dở như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Giờ thì bắt đầu video thế nào. Risen là một tựa game nhập vai thế giới mở theo kiểu cổ điển, chơi chậm, đi quest, nói chuyện với NPC và khám phá bản đồ là chính. Combat không quá nhanh, nhưng càng chơi thì càng cuốn vì thế giới game khá rộng và có nhiều hướng để phát triển nhân vật khác nhau. Game không ép anh em phải chạy theo nhiệm vụ liên tục mà cho tự do đi lại, làm quen thế giới từ từ, nên rất hợp để chơi lâu dài, chơi chậm mà không bị cảm giác gấp gáp hay mệt đầu. Nếu em thích RPG chơi từ từ, cày lâu mà không cần máy mạnh thì Risen là lựa chọn mở đầu khá ổn. Gothic 3 là kiểu RPG rất kén người chơi, nhưng đã hợp rồi thì cày rất lâu mới thấy chán. Game cho anh em tự do khám phá thế giới, nhận quest theo nhiều hướng và xây dựng nhân vật theo đúng kiểu mình thích. Gameplay của Gothic 3 không ép đi theo một đường thẳng cố định mà khuyến khích lang thang làm nhiệm vụ theo thứ tự riêng. Càng chơi lâu, anh em càng quen map, càng hiểu thế giới ở trong game và cảm giác gắn bó cũng tăng lên rõ rệt. Nếu anh em chỉ được đồ họa cũ một chút, đối lại là gameplay sâu và chơi giải hơi, thì Gothic 3 vẫn rất đáng để chơi thử. Far Cry 2 là game bắn súng thế giới mở theo kiểu khá thực tế, không dồn dập, không dẫn đường quá nhiều, chủ yếu là tự lái xe, tự tìm đường và tự xử lý tình huống trong một bản đồ rất rộng. Gameplay của game này thiên về sinh tồn, đạn dược có hạn, súng có thể kẹt, nên mỗi lần giao tranh đều phải chơi cẩn thận. Chính cái nhịp chậm này lại khiến Far Cry 2 chơi càng lâu thì càng thấm, không bị kiểu bắn cho xong rồi bỏ. Nếu anh em muốn FPS offline, chơi lâu, đi map rộng mà không quá nặng máy thì Far Cry 2 vẫn rất ổn. Stalker Shadow of Chernobyl là game bắn súng sinh tồn có không khí rất nặng và khác so với mấy game FPS thông thường. Gameplay của game này không thiên về bắn súng cho sướng tay mà tập trung vào khám phá, sinh tồn và luôn phải chú ý đến đạn dược, máu me với môi trường xung quanh. Map game rộng, nhiều khu vực nguy hiểm, đi đâu cũng phải cẩn thận vì chỉ cần sơ hở, sải chân ra là chết rất nhanh. Chính cái cảm giác căng thẳng này khiến cho Stalker chơi lâu càng cuốn, càng chơi càng khó bỏ. Lưu ý, đây là bản gốc, bản classic nhẹ máy, không phải bản nâng cấp mới. Nếu anh em thích cái cảm giác sinh tồn, chơi chậm mà căng não thì Stalker chơi rất lâu mới chán. Euro Truck Simulator 2 là kiểu game chơi để thư giãn, không cần phản xạ nhanh hay suy nghĩ nhiều. Anh em chỉ việc lái xe đường dài, nghe nhạc, giao hàng và nâng cấp chiếc xe của mình theo thời gian. Gameplay của game khá chậm rãi, rất thích hợp để bật lên chơi sau giờ học hay giờ làm. Chạy vài chuyến xe, ngắm cảnh ở bên đường, chơi càng lâu thì càng thấy dễ chịu, không áp lực thắng thua và cũng rất khó để thấy chán nhanh. Những lúc mệt không muốn căng não, mở Euro Truck lên, chạy vài chuyến là chơi hoài không chán. Touchline 2 là ARPG chặt chém, đánh quái, lên đồ, nâng skill liên tục. Gameplay nhanh, dễ làm quen và đặc biệt là cày rất lâu vì build nhân vật khá đa dạng. Mỗi class đều có nhiều hướng phát triển khác nhau, chơi lại nhiều lần vẫn cho cảm giác như mới. Chính vì vậy Touchline 2 rất phù hợp để cày lâu, càng chơi càng có động lực nâng đồ và thử build khác, chứ không bị cảm giác lặp lại quá nhanh.
Nếu anh em thích kiểu Diablo-like nhưng nhẹ máy hơn, Torchlight 2 là con game cày rất đá. Borderlands là sự kết hợp giữa bắn súng và nhập vai, vừa bắn súng đã tay với lút đổ liên tục. Game có map rộng, nhiệm vụ nhiều, chơi một mình cũng được mà chơi càng lâu thì càng cuốn. Điểm hay nhất của Borderlands là hệ thống vũ khí rất đa dạng, mỗi khẩu súng lại cho một cảm giác bắn khác nhau, từ nhịp bắn tới sát thương. Càng chơi lâu, anh em càng mở được nhiều kỹ năng và trang bị mới, nên rất khó để cảm thấy bị chán nhanh. Nếu anh em thích FPS mà vẫn muốn cày đồ thì Borderlands là sự lựa chọn rất hợp. Kingdom of Amalur là action RPG có combat rất sướng tay và dễ gây nghiện. Nhân vật di chuyển mượt, đánh đấm nhanh, kết hợp skill liên tục chơi khá đã. Thế giới ở trong game được xây dựng rộng, bản đồ lớn, nhiều khu vực để khám phá, cũng rất nhiều nhiệm vụ rải rác ở khắp nơi. Game cho phép anh em phát triển nhân vật theo nhiều hướng khác nhau, từ đánh cận chiến tới phép thuật. Nên càng chơi lâu thì càng có nhiều thứ để thử, chứ không bị cái cảm giác chơi vài tiếng là hết việc. Nếu anh em thích RPG hành động, đánh đã tay mà vẫn nhẹ máy thì đây là con game rất đáng để cày. Diablo 3 thì đúng kiểu game cày không có điểm dừng, đánh quái, lên level, săn đồ và build nhân vật theo nhiều hướng khác nhau. Chơi xong campaign rồi vẫn còn Adventure Mode, Rift, Bounty để anh em cày tiếp rất lâu mà không chán. Còn về cấu hình trên store hiện tại có ghi là cần 8GB RAM, nhưng đó là cấu hình theo client mới. Thực tế, nếu anh em chơi bản thường, chỉnh setting lao thì máy 4GB RAM vẫn vào game và chơi ổn ở mức chấp nhận được. Nếu anh em cần một con game bật lên là trời liền, càng lâu thì càng cuốn, và máy yếu vẫn gánh được nếu chỉnh đúng, Diablo 3 vẫn là một lựa chọn rất an toàn. Dragon Dogma là game nhập vai hành động có hệ thống combat rất khác so với nhiều game RPG khác. Anh em không chỉ đứng ở dưới đất đánh quái mà còn có thể leo thẳng lên boss, tấn công vào từng bộ phận để hạ gục kẻ địch. Chiến đấu ở trong game diễn ra theo thời gian thực, yêu cầu người chơi phải di chuyển liên tục, canh vị trí và sử dụng kỹ năng hợp lý. Ngoài combat, game còn có hệ thống đồng đội đi cùng, mỗi người đảm nhận một vai trò riêng, ảnh hưởng trực tiếp đến cách anh em chiến đấu. Thế giới ở trong Dragon Dogma khá rộng, nhiệm vụ nhiều, có thể đi theo nhiều hướng khác nhau. Càng chơi lâu, anh em càng mở ra nhiều cách build nhân vật, khiến game đúng kiểu cày sâu, càng chơi càng thấy hay và khó bỏ. Nếu anh em muốn một game offline, cày lâu, combat đã, máy yếu mà vẫn chơi được, thì Dragon Dogma Dark Arisen xứng đáng là số 1 trong danh sách ngày hôm nay. Trên đây là top 10 game PC offline cho máy PC yếu, RAM 4 đến 8GB, không cần VGA rời, vẫn chơi ổn để anh em ở nhà cày lâu mà không chán. Nếu anh em đang dùng máy yếu hơn nữa hoặc muốn mình làm thêm danh sách khác, cứ comment cấu hình phía bên dưới cho mình biết nha. Mình có để sẵn một video khác ngay ở trên màn hình, cũng là game PC nhẹ cho máy yếu. Anh em bấm xem tiếp nếu thấy hợp. Chúc anh em chơi game vui vẻ. Hẹn gặp lại anh em ở video tiếp theo.